đều nằm trong giây phút hiện tại này. Hôm qua chỉ là giấc mộng và ngày mai nào ai biết sẽ ra sao. Cơ sơ ra mà cho nên không ai biết ngày mai mình sẽ ra sao. Và khi ngày mai mình đạt được cái mình mong ước thì liệu là mình sẽ hạnh phúc mãi mãi với cái mình mong ước hay không? Cho nên cái ý nghĩa đích thực trong cuộc sống này là nhìn ra được vẻ đẹp muôn mặt của đời sống. Trong đó có cả khổ đau, có cả hạnh phúc, có thành công, có cả thất bại. Thầy mới đọc một cái PPS rất là hay. Trong cái PPS nói như thế này: có một người cha mà sinh ra đứa con từ khi sinh ra đứa con thì người cha là cứ muốn rằng là con mình sau này sẽ thành công, con mình sau này sẽ mạnh khỏe, con mình sau này sẽ thế này thế kia, nghĩa là nói chung là đưa ra bao nhiêu cái tốt đẹp trên đời này là cứ cho con mình hết đi. Nhưng khi anh ta sống trong cuộc đời rồi, anh mới va chạm với cuộc đời rồi thì anh mới thấy rằng là không phải. Chính những va chạm trong cuộc đời, chính những đau khổ, chính những thất bại mới là đem lại sức mạnh cho con người. Con người mới có được một cái sức mạnh để sống. Cho nên bây giờ ông cầu nguyện khác. Ông nói cầu cho con tôi có đủ sức mạnh để vượt qua tất cả mọi trở ngại trong cuộc sống này. Thầy có một cái lý thuyết tu tập như thế này. Mà lý thuyết này nó không phải là tu tập gì cả, mà là tất cả mọi người ai cũng làm được. Đó là cái điều quan trọng nhất trong cuộc sống đó là nhận thức được cái ý nghĩa đích thực của cuộc sống. Đó là cái điều tiên quyết. Nhưng mà muốn làm được điều này thì phải thể hiện hai điều. Một là phải sống vô ngã vị tha, tức là mình đừng sống quá ích kỷ, đừng có cái gì cũng là dành về cái tốt là phải dành về cho mình hết. Khi nào một người mà muốn cái tốt dành về cho mình hết thì người đó là người đau khổ nhất trên đời. Có cần nhắc lại câu đó một lần nữa không? Khi nào một cái người mà muốn dành hết cái tốt về cho mình là người đó người đau khổ nhất. Thầy có một cái ví dụ rất là buồn cười. Thầy có một cái ví dụ rất buồn cười là như thế này. Ví dụ như là ví dụ như lấy cái này ha, hay là tôi bây giờ thầy lấy cái gì đâu kìa, lấy cái này đây. Ở bên này là cực khổ, bên này là cực lạc. Nếu mà các vị ở đâu ở giữa này đó thì các vị sẽ tìm về phía nào? Về cực lạc phải không? Nhưng mà về cực lạc là sẽ là người đau khổ nhất. Bởi vì nó nói có một cái câu nói rất là chí lý, đó là cực lạc sinh bi. Tức là đạt đến chỗ cực lạc rồi thì thế nào cũng sinh ra đau khổ. Bởi vì nói như Lão Tử là vật cùng tắc biến, biến tắc không. Mà bây giờ mình lại cứ chọn một cái cực, mà chọn cái cực mà cực lạc thì lại là khổ nhất. Bây giờ thầy lấy một cái ví dụ cho nó dễ hiểu. Ví dụ như bên này là không có đồng nào, còn bên này là có 1 triệu. Thí dụ cho nó dễ hiểu thôi. Bên này là có 1 triệu ha, còn bên này là không có đồng nào. Ví dụ như bây giờ mình là cái người có 500.000 đi, thế mình coi là mình người ở giữa. Thế bây giờ này, khi nào mà quý vị nói rằng là khi nào mình phải có 600.000 mình mới hạnh phúc, có nghĩa là 500.000 vẫn là đau khổ, đúng không? Bây giờ 600.000 được rồi, nó là 700.000 mới hạnh phúc. Thế là 600.000 cũng vô đau khổ luôn. Cho đến khi mà mình đạt được 1 triệu đồng thì lúc là 999 đồng là đau khổ. Trong lúc đó cái người không có đồng nào chỉ cần có 1 đồng là họ hạnh phúc rồi. Vậy thì có phải rằng là cái người không có đồng nào họ hạnh phúc hơn là cái người có 1 triệu không? Không, cái này quý vị cứ suy nghĩ cho kỹ. Đấy là cái ví dụ thôi, nhưng mà cái ví dụ để cho quý vị thấy cho kỹ. Tức là khi một cái người, bây giờ thầy lấy một ví dụ khác. Cái cô Phật tử mà lấy cái anh chồng mà bây giờ là anh chồng đi ngoài tình đó, là tại sao?
Nếu như cái cô đó mà khi lấy chồng á là đã nghĩ thế này này, chồng mình sẽ ngoại tình rất nhiều lần, chồng mình sẽ là người mà không rất khó khăn, tức là cứ đặt ra cho là cái người chồng mình là cái người chồng mực tề nhất trên đời đi, thì lúc đó ít nhất là cô ta cũng có vài ba hạnh phúc. Nhưng mà nếu cô ta càng đặt cái người chồng của mình là ông thánh á, cho người chồng mình thì như là một ông thánh á, thì sẽ vô cùng đau khổ. Tại vì không bao giờ có một người nào như ông thánh là một. Mà nếu mà thầy mới nghĩ ra một chuyện rất tức cười, đó là nếu mà lấy ông thánh thì càng khổ hơn nữa. Mình nấu ăn, mình nấu thiệt là mình phải nêm đồ thiệt ngon, mình dọn lên, ông nói không sao ăn gì được mà em. Tức là ông không cần gì cả. Trong khi mình nấu ra mà nếu như ông chồng mình ông nói là em nấu ngon quá thì mình cũng vui vui chút. Bây giờ mình lấy nhầm cái ông thánh, ông nói là không cần. Mặc áo gì cũng được, ăn gì cũng được, thì mình là lúc đó mình còn đau khổ hơn nữa, phải không? Thế thì cái câu nói mà thầy nói rằng là người nào mà muốn hết tất cả hạnh phúc trên đời này mà dồn về cho tôi á, người đó là người đau khổ nhất. Đố các vị á, một cái vị mà giác ngộ thành Phật á là giác ngộ cái gì? Đố các vị á. Sở dĩ Đức Phật đạt đến cái giác ngộ mà gọi là toàn giác, tức là giác ngộ hoàn toàn á, là bởi vì Ngài thấy tất cả các pháp đều bất toàn. Còn nếu mà các vị muốn cầu toàn á, thì các vị sẽ chỉ làm người đau khổ thôi, chứ không bao giờ thành Phật được. Quý vị nghe cho mình cho nên á, thật ra này, cái bài học của mỗi người là chính mình tại đây và bây giờ. Bài học giác ngộ của một người, giác ngộ giải thoát, tức là an lạc cái gì nữa, hạnh phúc cái gì nữa. Thế thì giác ngộ giải thoát là khi nào mà mình thực sự nhìn lại chính mình, thấy lại chính mình, học ra bài học ngay nơi chính mình. Bây giờ quý vị đang đau, đang có một cơn bệnh. Thế nhưng mà các vị hoàn toàn không có vấn đề gì cả. Bệnh thì bây giờ mình chỉ thấy bệnh thôi. Và cái điều kiện của mình đang có thuốc gì thì mình cứ uống. Tức là trong cái điều kiện mình có sẵn thôi, không cần phải là gì cả. Thì chính cái lúc đó là tâm của quý vị là bình an. Có những cái người mà họ bị bệnh ung thư mà chỉ còn chờ một thời gian ngắn nữa là chết. Thậm chí là có những người mà thầy đến là khi họ sắp chết luôn. Thế mà sau khi thầy nói chuyện, thầy nói đến cái nỗi đau khổ, chiêm nghiệm cái nỗi đau khổ của mình, và đau khổ đó là cái hạnh phúc như thế nào, thì cái người đó từ một cái người mà đang hết sức là buồn phiền đau khổ, thì lúc bây giờ đó lại là hoàn toàn là an lạc và mỉm cười trước khi ra đi. Thế thì nó có một cái câu nói như thế này, quý vị chiêm nghiệm câu nói này thế ra sao? Ý nghĩa của cuộc sống, ý nghĩa của cuộc sống không phải là sống lâu. Cái giá trị của cuộc sống không phải là sống được bao lâu, mà là có sống tròn vẹn được từng giây từng phút hay không. Thầy nhắc lại ha, cái giá trị của cuộc sống không phải là mình sống được bao lâu, mà là mình có sống được từng giây từng phút hay không. Thế thì cái người này họ có thể là cả đời đau khổ, nhưng mà bây giờ trước khi chết họ lại có thể mỉm cười. Trước khi chết họ lại có thể thấy được là mình rất hạnh phúc. Bởi vì sao? Có một điều rất là trước đây tại vì họ cứ bị
cái bát ngã lăng xăng cứ tìm kiếm cái này, tìm kiếm cái này, muốn giải quyết cái chuyện này, giải quyết chuyện kia, cho nên nó luôn luôn cứ bị căng thẳng. Bây giờ cái lúc mà mình thấy là không còn chuyện gì để mình cần phải mơ ước gì nữa khác, tròn vẹn sống với cái giây phút hiện tại đó, thì đúng là cái câu nói của Chúa rất là đúng, là mùa màng thì là phong phú mà không ai biết cả. Ngay cái giây phút mà năm chung mà lại thấy ra được tròn vẹn với chính mình thì lại là vô cùng hạnh phúc, có thể biết cười trước khi lìa bỏ cõi được. Thì cái người đó vẫn hạnh phúc hơn cả một người mà suốt đời thành công, suốt đời làm đủ mọi chuyện, nhưng mà cuối cùng khi nhắm mắt á, thì lại là đầy cả nạn phiền. Đó. Như vậy rõ ràng là không phải là giá trị của cuộc sống không phải là sống lâu, mà giá trị của cuộc sống chính là có thể sống tròn vẹn với chính mình trong từng giây từng phút. Và thầy nhắc lại rằng là mình không mất đi đâu hết, chỉ cần nhìn lại là thấy. Và Đức Phật Ngài đã nói rất rõ ràng. Thầy nhắc lại cái câu Đức Phật nói là pháp á, tức là cái thực tại, cái chân lý, cái hạnh phúc, cái sự thật, đó là Sandithiko, tức là phải thấy ngay. Thấy ngay tức là nó phải nằm tại đây và bây giờ. Akaliko là không có phải trải qua thời gian. Nếu một hạnh phúc mà đòi hỏi một thời gian thì lúc bấy giờ thời gian là đau khổ, đúng không? Nếu hạnh phúc phải đòi hỏi thời gian thì lúc bấy giờ thời gian chính là đau khổ. Thế này, cho nên nó akaliko, tức là nó có thời gian. Và ehipassiko là nhìn lại là thấy. Opanajiko là ngay trên chính mình, ngay tại đây và bây giờ. Bất chấp tăng về đi tập bộ vinh nhùi, tức là mỗi người sẽ là thể nghiệm được cái hạnh phúc, cái chân lý đó. Như vậy mình ngồi ở đây không có ai mất cái hạnh phúc, không có ai mất cái gì cả. Bây giờ thầy có một cái câu chuyện như thế này. Có một cái nhà là tỷ phú. Có cái nhà tỷ phú đó, ông ta có 10 đứa con. Thì ông mới có một cái gia tài rất lớn, thì ông mới đã sắm sẵn ra là 10 cái viên ngọc quý. Cái viên ngọc này là giao cho một đứa con, thì là đứa nào cũng sống cả đời cũng hết, đời này qua đời khác cũng hết, cho luôn cả con cháu của nó được sống cũng hết. Thế thì ông mới nói là bây giờ cha là lớn tuổi rồi, cho nên cha bình đẳng, không có bên vực đứa nào hết. Cho nên là cha phát cho 10 đứa 10 cái viên ngọc giống nhau, hoàn toàn giống nhau. Thế còn cha là để đi du lịch chơi. Thế thì ông đi 10 năm, ông đi nước này nước kia, ông 10 năm ông trở về. Thì ông thấy như thế này, có đứa đó thì rất thành công, có đứa thì thất bại, có đứa thì là hạnh phúc, có đứa thì đau khổ. Tức là không có đứa nào giống đứa nào. Một đứa thì là rất mạnh khỏe, một đứa thì là bệnh tật liên miên. Đố các vị là tại vì sao? Tại vì cái mức độ nhận thức của mọi người về cái viên ngọc quý đó như thế nào. Cái người nào mà biết được cái giá trị của cái viên ngọc quý đó và biết sử dụng cái viên ngọc quý đó nó hợp tình hợp lý, lời mình lời người, thì cái người đó sẽ thành công, người đó sẽ mạnh khỏe, người đó sẽ hạnh phúc. Còn cái người ấy, bây giờ mình có viên ngọc quý rồi thì cần gì đi làm gì nữa. Bây giờ mình cứ sống là cứ nhậu nhẹt chơi thôi, chơi bời trác tán chơi thôi, thì người đó là sinh ra bệnh tật, sinh ra đau khổ, phải không? Thì có một cái điều rất là lạ, tất cả chúng ta ở đây này, tất cả chúng ta không có ai hơn ai một chút gì cả. Tất cả chúng ta đều bình đẳng. Pháp
ở đây chúng ta đều bằng nhau, ai cũng có mắt này, có tai này, có mũi này, có lưỡi này, có thân này, có ế này. Bây giờ ngồi đây đó thì ai cũng thấy có đèn này, có cái plafond này, có mấy cái cột này, tức là ai ngồi đây thì cũng cái cảnh xung quanh và ở đây bản thân mình thì cũng đều giống nhau cả. Thế thì tại sao có người thì đau khổ, có người thì an lạc? Đau khổ và an lạc là tại vì không biết sử dụng cái mắt nhìn thấy sắc như thế nào, tai nghe âm thanh như thế nào, mùi như thế nào, lưỡi nếm vị như thế nào cho nó đúng, cho nó đem lại lợi ích cho mình, cho người. Mà mình lại là phá hoại cái bản thân mình đi. Sử dụng cái nhà đó thì cái người ta sử dụng mà người ta biết thần trọng, biết quan sát, biết được cái tính chất của cái nhà đó, thì người ta có thể là sử dụng cái nhà đó tới cái 10 năm, 20 năm, có thể là đời này qua đời khác. Còn người mà không biết á, thì cứ phá một hồi á, cái nhà nó tan tành luôn, phải không? Vậy thì á, cái cuộc sống này á, tất cả chúng ta cũng đều có những viên ngọc giống nhau, không có ai khác ai hết. Cho nên đó, tại sao mà bên Mật Tông người ta nói là Om Mani Padme Hum. Om Mani Padme Hum tức là thì té ra đó, ở trong mình có một viên ngọc quý, ở trong bản thân mình có một viên ngọc quý. Nhưng mà không phải ngồi mà cứ đọc Om Mani Padme Hum đâu, mà là phải biết viên ngọc quý đó là cái gì và sử dụng nó ra làm sao. Chứ còn nếu mà cứ ngồi đó, bây giờ cái đứa con mà nó có được một viên ngọc quý rồi, nó cứ ngồi nó nói là tôi có viên ngọc quý, tôi có viên ngọc quý, tôi có viên ngọc quý, nó ngồi nói hoài về thì cũng như không thôi, phải không? Cho nên đó, cái cuộc sống này á, ai cũng có mắt tai mũi lưỡi thân ý, nhưng mà ai có biết sử dụng cái mắt tai mũi lưỡi thân ý đó để mà học ra được cái bài học của chính mình trong cuộc sống này hay không? Có nhận ra được cái bản chất thực của cuộc sống hay không? Hay là mình vẫn mãi sống trong ảo mộng, vẫn sống trong ảo tưởng, và mình tưởng rằng là mình đã đánh mất mình, cho nên bây giờ mình phải tìm lại.